na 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 na. Xe chung Nga, nàng tình yêu quý trong tôi. Xe chung Nga, nàng hoa xanh ngát phố biển. Xe chung Nga, tình yêu đâm thắm muôn nơi. Xe chung Nga, đẹp xuyên xưa cười thêm tươi. Đón khách đi, đón khách. À, cái những cái sự ủng hộ và tài trợ của nhà xe chung Nga có với các tài xế không anh? Dạ, có. À, vậy hả? Như vậy là anh em mình cũng... đỡ qua những cái nhịp sống hàng ngày của anh em mình, những cái ngày bế tắc. Dạ, cũng chia sẻ nhau mà sống. Đúng rồi. Đó là cho ngày mai. Ngày mai. À, nhưng mà tinh thần là chưa biết như thế nào thì anh sẽ đến đây anh xem thử cái sự khởi động của doanh nghiệp Trung Nga như thế nào. Đây tài xế đầu là bắt đầu lên. À, xin chào anh. À, như vậy là ngày mai anh cũng tham gia trên những cái tuyến đường mà nhà xe Trung Nga đã phân bố phải không anh? Dạ đúng rồi. À, thế như anh thấy anh chia sẻ được cái gì cho quý khách hàng? Nói chung là mình cũng đi xe mình phục vụ lại cho khách hàng thì mình nói chung là mình cũng mừng cho nhà xe, rồi cũng không thứ hai nữa là có xe để phục vụ cho khách hoặc là đi Sài Gòn đi ra đi vô để có người ta phương tiện ta đi, tại bữa giờ khách cứ này cũng đi Sài Gòn rất nhiều nhưng mà ta muốn đi rất nhiều nhưng mà không có phương tiện để họ đi. Bây giờ là có lẽ là nghe nói là xe mình phục vụ lại là khách nó cũng rất là mừng, và con đi Sài Gòn cũng chắc có lẽ là ủng hộ cho Trung Nga thêm được nhiều niềm vui. Cũng cả anh em tài xế cũng có công ăn việc làm, cũng có niềm vui cho vợ con và gia đình. À, cái điều đó là điều ai cũng mong muốn. Rồi, chúc bắt tài ngày mai lên đường an toàn và có niềm vui phấn khởi đến với khách hàng. Xe chung Nga, tình yêu đâm thắm muôn nơi. Xe chung Nga, đẹp chuyện xưa cười thêm tươi. Đón khách đi, đón khách về. Mời quý khách lên xe, mời quý khách lên xe. Gửi trọn niềm tin với bác tài xế. Mời quý khách lên xe, mời quý khách lên xe. Tạm chia tay nhé, lên đường bình an. Xe chung Nga, niềm tin hạnh phúc trong tôi. Xe chung Nga, vòng tay nhận ai ăn cần. Xe chung Nga, lời ca vang mãi ngàn xa. Xe chung Nga, lời tri ân quý khách thân tình. Xe chung Nga, ngày đêm không quá nắng mưa. Xe chung Nga, nhịp nhàng tay lái an toàn. Xe chung Nga, nhận đi bất cứ nơi đâu. Xe chung Nga, gọi phone nghe phục vụ ngay. Đón khách đi, đón khách về. Mời quý khách lên xe, mời quý khách lên xe. Gửi trọn niềm tin với bác tài xế. Mời quý khách lên xe, mời quý khách lên xe. Tạm chia tay nhé, thương lỗ bình an.